Người càng chấp, đời càng khổ. Bởi vì chấp chính là sự bám víu, cố giữ lấy một điều gì đó như thể nó là mãi mãi, không thể thay đổi. Nhưng trong đời, mọi thứ đều vô thường. Tình cảm đổi thay, tài sản mất còn, thân thể già yếu. Thậm chí suy nghĩ hôm nay và ngày mai cũng khác. Nếu ta cứ khư khư ôm giữ, muốn mọi sự phải theo ý mình, thì sớm muộn cũng khổ. Ví như cầm một sợi dây thừng, càng siết chặt, tay càng đau. Nhưng nếu biết buông lỏng, tự nhiên bàn tay lại nhẹ. Cái khổ không đến từ sợi dây, mà từ cách ta nắm lấy nó. Chấp vào lời khen, ta sẽ đau khi bị chê. Chấp vào tình thương, ta sẽ khổ khi bị phản bội. Chấp vào cái tôi, ta sẽ mệt mỏi khi không ai công nhận. Ngược lại, khi ta học được hai chữ không chấp, thì lòng tự khắc rộng mở. Không tranh, không chấp, tự nhiên an vui. Nghĩa là ta không còn chạy đua hơn thua, không còn cần chứng minh mình đúng, cũng không cần nắm giữ điều không thuộc về mình. Người biết buông sẽ như dòng sông, bao dung mọi rác rưởi chảy vào mà không, vì thế mà mất đi sự trong lành. Bạn thử nghĩ mà xem, một đứa trẻ chơi đùa với cát, khi lâu đài cát sụp đổ, nó chỉ cười rồi xây lại. Nhưng khi lớn lên, ta lại khóc vì những thứ đổ vỡ trong đời. Không phải vì nỗi đau lớn hơn, mà vì cái chấp trong lòng ta đã lớn theo năm tháng. Ta chấp vào công danh, chấp vào tình cảm, chấp vào lời khen chê, chấp vào cái tôi bé nhỏ. Và càng chấp bao nhiêu, ta càng tự siết chặt sợi dây vô hình buộc mình vào khổ đau bấy nhiêu. Chấp giống như cầm than hồng trong tay, ta muốn ném vào người khác, muốn chứng minh ta đúng. Nhưng kẻ bỏng rác đầu tiên lại chính là ta. Còn khi biết buông, than rơi xuống đất, tay ta mới được tự do. Đức Phật từng dạy người trí không tranh giành, không cố chấp. Biết rõ thế gian là vô thường, nên tâm họ an nhiên giữa mọi đổi thay. Đời là dòng sông trôi chảy không ngừng. Ai còn cố xây đập để giữ nước cho riêng mình, người ấy sẽ sớm bị cuốn trôi trong bão lụt. Người biết thuận theo dòng, biết thả trôi gánh nặng, thì nhẹ nhàng như con thuyền thông dong giữa trời mây. Hãy thử một lần ngồi yên, lắng nghe nhịp thở. Chỉ cần thấy hơi thở đến rồi đi, bạn sẽ hiểu hơi thở còn không thuộc về ta, thì có gì trong đời là của ta vĩnh viễn. Khi ấy, bạn sẽ thấy câu nói giản dị kia chính là chìa khóa mở cửa tâm hồn. Không tranh, không chấp, tự nhiên an vui. Vậy nên, thay vì chấp vào lời nói, hãy chấp vào sự bình an. Thay vì tranh hơn thua, hãy tranh để yêu thương nhiều hơn. Thay vì cố nắm giữ, hãy học cách thả tay. Lúc đó, ta mới thực sự thấy đời này không ngắn ngủi, không nặng nề, mà đẹp đẽ và bao la như một cánh đồng xanh sau cơn mưa. Và rồi, tôi nhận ra gốc rễ của khổ đau chính là chấp. Người càng chấp, đời càng khổ. Có những vết thương cũ ta tưởng đã quên, nhưng chỉ cần một làn gió thoảng, một tiếng gọi, một mùi hương thoáng qua là ký ức ấy lại trỗi dậy. Nó không chỉ gõ cửa ký ức mà còn khoét sâu thêm vào vết thương cũ. Bao nhiêu người trong chúng ta đang sống mà trái tim vẫn bị trói buộc bởi ngày hôm qua. Càng giữ lại càng đau, càng ôm càng nặng. Giống như ôm khúc gỗ mục trên vai, cứ tưởng nó là báu vật, nhưng càng ngày nó càng mục ruỗng, càng làm ta mệt nhoài. Đời vốn đã ngắn mà ta cứ tự giam mình trong quá khứ. Có khác nào tự khóa cửa nhà tù rồi đưa chìa khóa cho chính mình. Quá khứ là bóng tối nếu ta chấp, nhưng cũng có thể là ánh sáng nếu ta nhìn nó bằng đôi mắt khác. Một đôi mắt biết buông, một đôi mắt biết học. Đức Phật từng dạy người sống trong quá khứ giống như kẻ uống thuốc độc mà mong người khác chết. Nỗi đau ấy không giết ai khác, nó chỉ làm ta tàn lụi. Ngược lại, người biết buông quá khứ sẽ thấy nó chỉ còn là bài học. Mỗi giọt nước mắt đã rơi là một hạt giống cho sự trưởng thành. Mỗi vết thương đã từng xé nát trái tim, một ngày kia lại nở thành hoa của sự hiểu biết. Cho nên, quá khứ không phải kẻ thù, nó là một người thầy. Nhưng muốn học, ta phải ngừng chấp trước. Có một người phụ nữ mà tôi từng gặp, chị mang trong mình nỗi đau của một cuộc hôn nhân gãy vỡ. Người chồng ra đi cùng với người khác, bỏ lại chị với 2 đứa con thơ. 10 năm sau, chị vẫn sống trong uất hận. Mỗi ngày, chị đều nhắc lại chuyện cũ,
đều dằn vặt mình và nguyền rủa người kia. Khuôn mặt chị lúc nào cũng héo hon, giọng nói thì cay đắng, đến nỗi chính hai đứa con của chị, dù thương mẹ, cũng dần rời xa vì không thể chịu được năng lượng u ám ấy. Chị không nhận ra mình không còn bị người chồng cũ làm khổ. Người ấy đã đi mất rồi. Người đang làm chị khổ chính là quá khứ trong lòng chị. Chị chấp vào nó, ôm nó như ôm một tảng đá nặng và nghĩ rằng mình không thể sống nếu buông ra. Một lần, khi đến một khóa tu ngắn ngày, chị ngồi nghe Pháp. Vị thầy nói rất chậm rãi: hãy thử thả một nắm cát xuống sông, bạn có giữ lại được hạt nào không? Quá khứ cũng vậy, nó đã rơi rồi. Chị bật khóc như một đứa trẻ. Lần đầu tiên sau 10 năm, chị thấy trong lòng mình có một khe sáng nhỏ bé. Không phải ai làm phép màu, mà là vì chị chịu thừa nhận một sự thật. Quá khứ đã chết, nó không còn sống nữa. Từ hôm ấy, chị bắt đầu tập viết nhật ký. Mỗi ngày viết ra nỗi buồn, rồi đốt tờ giấy ấy đi. Ngọn lửa thiêu rụi chữ nghĩa cũng thiêu dần năng lượng u ám trong lòng. Và từng chút một, chị bước ra ánh sáng. Gương mặt chị dần sáng trở lại. Hai đứa con cũng ôm lấy mẹ mà cười. Câu chuyện của chị khiến tôi nhớ đến lời dạy của cổ nhân: con người không thể tắm 2 lần trên cùng một dòng sông. Dòng sông luôn chảy, nước không bao giờ cũ. Đời cũng vậy, mỗi ngày là mới, chỉ có lòng người cố tình giữ cũ. Chúng ta khổ không phải vì những chuyện đã qua, mà vì ta mang nó theo mình như một hành lý. Hành lý càng nhiều, hành trình càng nặng. Buông bớt, ta mới đi xa. Bạn có để ý không, khi tâm trí chìm trong quá khứ, gương mặt ta trở nên già hơn tuổi. Bởi năng lượng đau khổ ăn mòn ta từng ngày. Ngược lại, khi ta chịu buông, một niềm an lạc kỳ lạ xuất hiện. Giống như sau một cơn mưa lớn, bầu trời trong hơn, lá cây xanh hơn, tiếng chim hót cũng thánh thót hơn. Tâm buông bỏ cũng vậy, nó làm hiện tại trở nên đẹp đến ngỡ ngàng. Cho nên, đừng sợ quá khứ, hãy nhìn thẳng vào nó. Đừng chối bỏ, cũng đừng chấp giữ. Hãy chào nó như chào một người bạn cũ. Cảm ơn nó vì đã dạy ta lớn, rồi nhẹ nhàng tiễn nó đi. Chúng ta chỉ thực sự sống khi không còn bị quá khứ giam giữ. Quá khứ vốn đã chết, ta đừng sống cùng một xác chết. Mỗi ngày mới là một món quà, và món quà ấy chỉ mở ra khi bàn tay ta rảnh rỗi, không còn nắm chặt những gì đã cũ. Người biết buông quá khứ sẽ không còn giam mình trong bóng tối. Họ sẽ bước ra ánh sáng của hiện tại, nơi có bình an, có yêu thương và có một đời sống đáng sống. Có bao giờ bạn nhận ra mình đang sống trong ngày hôm nay, nhưng tâm lại bị treo lơ lửng ở ngày mai? Có bao giờ bạn ngồi trước bữa cơm chiều, thức ăn còn nóng hổi, nhưng lòng không an vì đang lo nghĩ đến công việc ngày mai? Có bao giờ bạn đang nắm tay người thương, nhưng trong tâm lại run rẩy với ý nghĩ một ngày nào đó họ sẽ bỏ ta mà đi? Tương lai chưa đến, nhưng nỗi lo đã làm ta mất hết bình an. Như thể ta đang uống cạn chén thuốc đắng của ngày mai, trong khi hôm nay vẫn còn tươi đẹp. Chấp vào tương lai là tự dệt cho mình một sợi dây lo âu. Mỗi ý nghĩ, mỗi nỗi sợ hãi như một sợi nhỏ, dần dần bệnh lại thành sợi dây dài, trói chặt tâm ta. Ta càng nghĩ, càng lo, càng siết. Và rồi, chính ta là người tự cầm sợi dây ấy quấn quanh cổ mình. Đức Phật từng nói, lo lắng không làm ngày mai bớt gánh nặng, mà chỉ làm hôm nay mất bình an. Tương lai vốn chưa từng tồn tại, nó chỉ là một ảo ảnh. Giống như mặt trăng phản chiếu dưới nước, ta tưởng rằng có thể nắm lấy, nhưng càng chạm, càng tan vỡ. Thực tại mới là thật. Chính hơi thở này mới là thật. Chính bước chân ta đang đi mới là thật. Vậy mà ta thường bỏ quên cái thật để chạy theo cái chưa từng có. Chúng ta khát nước, nhưng thay vì uống nước ngay trước mặt, lại đi tìm một dòng sông chưa biết ở phương xa. Cho nên, người không chấp vào tương lai sẽ tự do như kẻ vứt bỏ gánh nặng trên vai, nhẹ nhõm mà bước đi. Tôi nhớ một câu chuyện. Có một cậu thanh niên trẻ, con nhà nghèo. Mỗi ngày, cậu làm việc vất vả ngoài đồng, nhưng trong lòng không bao giờ yên. Cậu luôn lo, ngày mai mưa to thì sao? Mùa màng hỏng hết thì sao? Mình không đủ tiền lo cho cha mẹ thì sao? Lo đến mất ngủ.
lo đến héo hon cả thân thể. Một hôm, cậu tìm đến một vị thiền sư trong làng. Cậu than: thưa thầy, con khổ quá, con lo cho ngày mai nhiều đến nỗi con không còn sống nổi ngày hôm nay. Vị thiền sư chỉ cười hiền, đưa cho cậu một chiếc bát. Trong bát là một ít nước trong veo. Ngài nói: con cầm bát nước này đi vòng quanh ngôi chùa 3 lần. Nhưng có một điều kiện: nước trong bát không được đổ ra ngoài một giọt nào. Nếu con làm đổ, ta sẽ phạt. Cậu cẩn thận nâng bát nước, vừa đi vừa run sợ. Mắt chỉ dán vào mặt nước, không dám nhìn cảnh vật xung quanh. Sau 3 vòng, cậu thở phào, đưa lại cho thiền sư. Nước trong bát không hề vơi. Vị thầy hỏi: con vừa đi 3 vòng quanh chùa, vậy con có thấy hoa nở bên hiên chăng? Có nghe chim hót trên mái ngói chăng? Có ngửi hương nhang lan tỏa trong không khí chăng? Cậu bối rối, lắc đầu. Vị thầy nói chậm rãi: đó chính là con bây giờ. Con lo sợ làm đổ bát nước của ngày mai, đến mức đã bỏ lỡ hết vẻ đẹp của hôm nay. Con giữ được nước, nhưng mất cả đời sống. Nếu con chỉ lo giữ cho ngày mai, con sẽ không bao giờ biết hôm nay có gì đáng quý. Cậu thanh niên lặng người. Lần đầu tiên, cậu hiểu ra rằng mình đã sống như một kẻ nô lệ của nỗi lo. Nỗi lo không giúp cậu tránh được mưa bão, nó chỉ làm cậu kiệt sức. Câu chuyện ấy đơn giản, nhưng lại là bóng gương soi chiếu đời ta. Biết bao người trong chúng ta đang nâng bát nước của tương lai với nỗi lo sợ, mà bỏ quên cả một khu vườn hoa đang nở rộ xung quanh. Có những người cha, người mẹ cặm cụi lo làm việc, lo tích cóp, lo cho con cái có tương lai tươi sáng. Họ lo nhiều đến mức khi con còn nhỏ, họ chẳng có thời gian ngồi xuống nghe con kể chuyện. Đến một ngày, con lớn rồi, không còn kể cho cha mẹ nghe nữa. Họ mới nhận ra, chính khi lo cho tương lai, họ đã đánh mất hiện tại. Và hiện tại ấy không bao giờ quay lại. Có những người vợ, người chồng ngồi bên nhau mà lòng không yên. Một ánh mắt, một lời nói cũng khiến họ thấp thỏm nghĩ rằng liệu mai này người ấy có rời xa mình. Lo sợ ấy không giữ được tình yêu. Nó chỉ khiến tình yêu héo mòn. Vì thay vì tận hưởng từng khoảnh khắc bên nhau, họ lại chìm trong bất an. Tương lai là hạt mầm, nhưng hiện tại mới là đất. Nếu ta không chăm sóc đất, hạt mầm làm sao nảy mầm? Nếu ta không tưới tẩm hôm nay, ngày mai sẽ chẳng bao giờ đơm hoa. Cho nên, người cứ mãi lo cho ngày mai, rốt cuộc mất luôn cả ngày mai, vì họ đã bỏ phí ngày hôm nay. Đức Phật từng nhắc, đừng đi tìm ngày mai trong khi chưa biết mình còn sống đến mai hay không. Chỉ một hơi thở nữa thôi, ta đã có thể lìa đời. Vậy cớ sao ta bỏ quên hơi thở này để lo cho một hơi thở chưa chắc có? Có người hỏi vậy không lo gì hết, có phải là buông xuôi? Không. Người không chấp vào tương lai không phải là kẻ bỏ mặc. Họ vẫn gieo hạt, vẫn làm việc, vẫn yêu thương. Nhưng họ gieo với tâm an, không lo lắng. Họ làm việc trong hiện tại, tận hưởng trong hiện tại, để rồi kết quả của tương lai đến đâu thì đến. Họ không cố kiểm soát những gì nằm ngoài tầm tay. Người biết sống trong hiện tại, không chấp vào tương lai, giống như người đang ngồi dưới tán cây mát, uống một ngụm nước trong. Người ấy biết trân trọng phút giây này. Họ không khát, không gấp, không mỏi mệt. Họ thảnh thơi. Và chính sự thảnh thơi ấy là nền móng để tương lai tự nở hoa. Tương lai vốn chỉ là một ảo ảnh. Chúng ta khổ không phải vì ngày mai, mà vì ta sống như thể ngày mai đã thành sự thật. Thực tại mới là kho báu. Mỗi hơi thở, mỗi nụ cười, mỗi ánh mắt yêu thương đều là một hạt ngọc. Người biết sống trong hiện tại sẽ không còn bị sợi dây lo âu trói buộc. Họ bước đi nhẹ nhàng, tự tại và bình an. Có những lúc chỉ một lời khen, ta thấy mình như hoa đang nở rộ. Nhưng chỉ một lời chê, ta liền úa tàn như chiếc lá cuối thu. Vậy rốt cuộc ta sống cho mình hay cho miệng đời? Nếu khen mà làm ta ngạo mạn, nếu chê mà làm ta khổ đo, thì chẳng khác nào cuộc đời ta bị treo trên đầu ngọn gió. Một cơn thoảng qua cũng đủ làm tâm xao động. Người khôn ngoan chọn đứng yên, người trí chọn lắng nghe rồi buông. Bởi họ biết khen chê chỉ là tiếng vang, còn sự thật nằm trong tấm lòng bình an của chính mình. Bạn hãy thử suy nghĩ, nếu một ngày đôi tai bạn không còn nghe được,
thì khen hay chê liệu có còn tồn tại. Chúng vốn chỉ là những âm thanh tan biến ngay sau khi cất ra. Thế nhưng con người lại cho chúng quyền lực quá lớn. Một nụ cười tán thưởng có thể làm ta hứng khởi cả ngày. Một lời châm biếm có thể khiến ta mất ngủ cả đêm. Đó là bởi ta để hạnh phúc và khổ đau của mình bị trói chặt vào miệng thế gian. Đức Phật từng dạy người trí thản nhiên trước 8 ngọn gió đời: lợi và suy, hủy và dự, xưng và cơ, khổ và lạc. Nghĩa là khi đời khen cũng không tự cao, khi đời chê cũng không tự ti. Bởi tất cả chỉ là những đợt sóng lăn tăn trên mặt hồ. Nếu hồ tâm đủ trong, sóng đến rồi đi, không làm nước vẫn đục. Nhưng nếu tâm ta vốn chao đảo, chỉ một cơn gió nhẹ cũng khiến cả hồ xao động. Có một câu chuyện thế này: ngày xưa có một vị thiền sư nổi tiếng với tâm an nhiên. Một hôm, có người tìm đến chùa, bị đặt rằng thầy đã làm điều xấu. Dân làng nghe vậy liền xôn xao, chê trách, dè biểu. Người học trò giận dữ, muốn thanh minh cho thầy. Nhưng vị thiền sư chỉ mỉm cười, đáp vậy sao, và tiếp tục công việc thường ngày. Vài tháng sau, sự thật sáng tỏ, người vu khống bị lộ. Dân làng quay sang khen ngợi thầy là bậc đức hạnh. Lần này, học trò vui mừng, tưởng thầy sẽ hoan hỉ. Nhưng thầy vẫn chỉ mỉm cười, đáp vậy sao. Người đời khi nghe câu chuyện này thì ngạc nhiên, nhưng đó chính là trí tuệ. Thầy không để tâm mình bị gió khen chê cuốn đi. Bởi nếu vui khi được khen thì chắc chắn sẽ buồn khi bị chê. Và như vậy, đời ta chỉ như con diều trong tay kẻ khác. Họ kéo thì bay, họ thả thì rơi. Nhưng nếu cắt sợi dây khen chê ấy, diều sẽ tự do bay trong bầu trời rộng lớn. Trong đời sống hàng ngày, chúng ta cũng không ít lần rơi vào chiếc bẫy này. Một lời khen trên mạng xã hội có thể làm ta phấn khích, chờ đợi thêm. Một lời chê trong công việc có thể khiến ta suy sụp, nghi ngờ chính mình. Nhưng kỳ thực, lời nói ấy không định nghĩa được ta. Nó chỉ phản chiếu tâm của người nói, đôi khi đầy định kiến, đôi khi chỉ là thoáng qua cảm xúc. Giống như mặt trăng vẫn tròn đầy dù có người chê nó khuyết, hay như mặt trời vẫn tỏa sáng dù có người bảo nó quá gay gắt. Bản chất của mặt trời, mặt trăng đâu thay đổi vì miệng lưỡi nhân gian. Nếu ta cứ để mình lệ thuộc vào khen chê thì chẳng khác nào sống trong nhà gương ở hội chợ. Mỗi chiếc gương phản chiếu một hình ảnh khác nhau, lúc méo mó, lúc phóng đại. Nhưng đâu có chiếc nào là sự thật trọn vẹn. Con người cũng vậy, miệng đời cũng vậy, chỉ phản chiếu những mảnh vụn, không bao giờ là toàn thể. Vậy tại sao ta lại tự trói mình trong những tấm gương ấy, thay vì nhìn thẳng vào bản chất bên trong? Bài học sâu xa là thế này: khen chê chỉ là gió, còn tâm ta là cánh buồm. Nếu buồm để gió cuốn thì trôi dạt vô định. Nhưng nếu biết nắm chắc tay lái thì dù gió thuận hay nghịch, ta vẫn đi đúng hướng. Người xưa dạy nghe khen như uống nước ngọt mà biết dừng, nghe chê như uống thuốc đắng mà biết trị bệnh. Thấy được vậy, ta không còn sợ hãi, cũng không cần tìm kiếm khen ngợi. Chỉ cần giữ lòng ngay thẳng, việc đúng thì làm, việc sai thì sửa, không vì miệng đời mà quẩn quanh. Cho nên, điều quý nhất không phải là làm vừa lòng thiên hạ, mà là giữ cho tâm mình an ổn. Giống như cây tùng trên núi cao, gió bão có thổi thế nào, nó vẫn đứng sừng sững, xanh bền, bởi gốc rễ đã cắm sâu trong đất. Người sống an nhiên giữa khen chê cũng vậy. Gốc rễ họ bám vào trí tuệ và sự thật, không vào miệng đời. Khi hiểu được điều này, ta sẽ nhẹ nhõm biết bao. Không cần vui quá khi được khen, không cần buồn lâu khi bị chê. Chỉ cần điềm tĩnh mà sống, chỉ cần sáng suốt mà hành động. Hãy để niềm vui và an lạc của mình không còn bị dắt đi như con diều trong tay kẻ khác, mà trở thành ngọn đèn tự tỏa sáng trong lòng mình. Bạn hãy thử lắng nghe. Cái tôi giống như một ngọn lửa. Khi nó nhỏ, có thể soi sáng, nhưng khi nó lớn, sẽ thiêu rụi tất cả. Người bám chặt vào cái tôi, giống như người ôm cục than hồng trong tay, tưởng rằng giữ nó để sưởi ấm, nhưng rốt cuộc chỉ tự đốt cháy chính mình. Bao nhiêu giận hờn, bao nhiêu tranh giành, bao nhiêu khổ đo đều bắt nguồn từ hai chữ cái tôi. Nhưng khi ta buông cái tôi, đời bỗng nhẹ.
như giọt nước rơi vào đại dương, mất đi cái riêng nhỏ bé nhưng lại hòa vào cái mênh mông vô tận. Cái tôi là một bức tường vô hình. Ta xây nó từ những viên gạch mang tên đúng và sai, hơn và thua, cao và thấp. Càng xây, tường càng cao. Càng dựng, khoảng cách giữa ta và người càng xa. Ta tưởng mình an toàn trong thành trì ấy, nhưng thật ra chính nó giam hãm ta trong cô độc. Người càng lớn cái tôi, càng dễ tổn thương. Chỉ cần một câu nói trái ý, một ánh mắt coi thường, lập tức lửa bùng lên. Và khổ đau bắt đầu từ đó. Đức Phật đã dạy, cái tôi là gốc rễ của mọi khổ đau. Khi thấy được cái tôi chỉ là giả hợp, ta mới thực sự giải thoát. Cái tôi không phải kẻ thù, nó chỉ là bóng hình do ta tạo ra. Khi nhận diện nó, ta sẽ thấy bản thân rộng mở như bầu trời, có thể ôm trọn cả mưa nắng mà chẳng vướng bận. Tôi nhớ một câu chuyện về một ông quan xưa. Ông nổi tiếng là người giỏi chữ nghĩa, tài năng, được vua trọng dụng. Thế nhưng vì cái tôi quá lớn, ông không chịu được ai hơn mình. Chỉ cần một người đọc thơ hay hơn, ông liền ganh ghét. Chỉ cần một vị quan được khen nhiều hơn, ông lập tức thấy như bị hạ nhục. Cái tôi trong ông giống như một ngọn lửa thiêu đốt, ngày đêm nung nấu, khiến ông sống trong cảnh bất an. Một hôm, ông đến gặp một vị thiền sư. Ông than phiền rằng đời ông không được như ý. Lòng ông lúc nào cũng sôi sục, không thể yên. Thiền sư nghe xong, không nói nhiều, chỉ đưa ông một chén nước đầy rồi bảo: "Ngươi thử cầm đi, nhưng đừng để một giọt nào rơi." Ông quan run rẩy cầm, từng bước đi, tim đập liên hồi, chỉ sợ nước đổ. Đi hết quãng đường, mồ hôi vã ra, ông thở dốc. Thiền sư cười: "Con thấy không, chỉ một chén nước cũng đủ khiến con bất an như thế. Huống chi, cả đời con đang ôm cái tôi to lớn kia. Nó nặng hơn vạn lần chén nước này. Làm sao lòng con yên được?" Ông quan lặng người. Lần đầu tiên, ông thấy rõ cái khổ mình gánh không phải từ người khác, mà từ chính cái tôi mà ông cưu mang. Chúng ta cũng vậy. Có bao lần ta giận đến mất ngủ chỉ vì ai đó không công nhận mình. Có bao lần ta đau khổ chỉ vì một lời nói coi thường. Có bao lần ta cố chứng minh mình giỏi hơn, nhưng rốt cuộc lại kiệt sức. Đó là bởi vì ta chấp vào cái tôi. Cái tôi giống như cái bóng, càng chạy theo, nó càng đuổi ta. Càng muốn thắng, nó càng khiến ta thua. Nhưng một khi ta quay lại, mỉm cười với nó, coi nó chỉ là ảo ảnh, tự khắc nó tan biến. Người buông cái tôi không phải kẻ yếu, mà là kẻ mạnh. Vì kẻ mạnh là kẻ thắng được chính mình. Có một người phụ nữ mà tôi từng gặp. Cô làm kinh doanh, thành đạt, nhưng luôn sống trong căng thẳng. Cô bảo tôi không chịu được khi nhân viên không nghe lời, không làm theo ý mình. Tôi cũng không chịu được khi khách hàng coi thường, khi đối tác tỏ vẻ trên cơ. Tôi phải chứng minh tôi giỏi, tôi đúng. Nhưng càng cố, lòng tôi càng mệt. Khi tôi hỏi, nếu cô thua một cuộc tranh luận, điều gì sẽ mất? Cô im lặng, rồi nói chẳng mất gì cả. Nhưng tôi thấy mình như không còn là tôi. Tôi mỉm cười, vậy có lẽ cái mất không phải là cô, mà chỉ là cái tôi của cô thôi. Từ đó, cô học cách buông. Dần dần, cô thấy nhẹ nhõm hơn. Bởi vì khi không cần chứng minh mình đúng, ta tự do. Khi không cần hơn thua, ta bình yên. Khi không cần tường ngăn cách, ta có thể chạm vào nhau bằng trái tim. Cổ nhân từng nói, người thắng kẻ khác chưa hẳn là mạnh. Người thắng chính mình mới thật sự phi thường. Đúng vậy, khi cái tôi không còn là trung tâm, ta bắt đầu thấy mình chỉ là hạt bụi giữa vũ trụ mênh mông. Nhưng hạt bụi ấy, khi biết hòa vào gió, sẽ có thể đi xa. Khi biết rơi vào lòng đất, sẽ có thể nuôi mầm xanh. Khi không bám chặt vào hình hài riêng, hạt bụi ấy trở thành vô tận. Cái tôi chính là gốc của mọi xung đột. Gia đình lục đục cũng vì cái tôi. Bạn bè xa cách cũng vì cái tôi. Quốc gia giao tranh cũng vì cái tôi. Nếu mỗi người biết cúi đầu, biết nhường một bước, biết đặt cái chung lên trên cái riêng, thì hạnh phúc sẽ nhiều hơn, an lạc sẽ tràn đầy. Cho nên, đừng để cái tôi đốt cháy đời mình. Nó giống như một ngọn lửa. Khi biết dùng, nó mang lại ánh sáng. Nhưng khi ôm giữ, nó sẽ thiêu rụi tất cả.
Người biết buông cái tôi sẽ thấy tâm rộng như trời, lòng yên như biển, bước đi thảnh thơi giữa cuộc đời vô thường. Và chỉ khi đó ta mới thật sự an vui. Bạn có để ý không? Có những người nắm chặt một cành hoa đã ố tàn, đến khi bàn tay rướm máu vẫn không chịu buông. Có những người ôm khư khư một vết thương cũ, để rồi ngày qua ngày chính mình tự đổ muối vào đó. Càng níu càng đau, càng chấp càng khổ. Nhưng có những kẻ buông ra lại hóa nhẹ nhàng như cánh hoa rơi theo gió, bay đi, nhưng lòng thì thênh thang. Như Đức Phật từng dạy, không có sự mất mát nào thật sự tồn tại, chỉ có sự chuyển hóa. Buông chấp không phải là buông bỏ tất cả, không phải là quay lưng với đời, cũng chẳng phải là phủ nhận tình yêu, tình thân hay những điều đẹp đẽ mà ta từng có. Buông chấp nghĩa là ta thôi níu kéo những gì đã ngoài tầm tay, thôi trói buộc mình trong những điều không thể thay đổi. Như một cánh hoa đã đủ duyên trên cành, đến ngày rơi xuống đất cũng chẳng hối tiếc. Nó không nói rằng tại sao gió lại mang ta đi, tại sao thời gian lại tàn phai nhan sắc. Nó chỉ thuận theo dòng chảy tự nhiên. Và trong sự buông ấy, nó vẫn đẹp, vẫn giữ nguyên hương sắc của đời mình. Con người cũng vậy, khi buông chấp, tâm sẽ an. Khi tâm an, ta mới thật sự chạm đến tự do. Tôi từng gặp một người phụ nữ khoảng ngoài 50. Cả đời bà sống trong khổ đau vì chồng phụ bạc. Bà nắm chặt nỗi oán hận như ôm một khối than đỏ, để rồi bàn tay mình cháy bỏng suốt bao năm. Người ta khuyên bà hãy quên đi, hãy sống cho mình, nhưng bà chỉ lắc đầu, không thể nào quên được. Mỗi buổi chiều, khi bóng hoàng hôn phủ xuống, bà ngồi một mình trong căn nhà trống trải, lẩm bẩm kể lại những chuyện cũ. Khuôn mặt bà hằn lên nếp nhăn, không chỉ vì tuổi tác mà vì những oán thù chưa nguôi. Bà đã sống gần nửa đời người, nhưng trái tim thì như bị đóng chặt trong chiếc hộp. Một ngày, bà đi chùa, nghe vị sư trụ trì giảng pháp về buông chấp. Bà ngồi khóc như mưa. Thầy nói con nắm một nắm cát trong tay, càng siết chặt, cát càng rơi xuống. Con ôm khư khư một khối lửa trong lòng, con càng giữ, con càng bỏng rát. Nhưng nếu con mở bàn tay ra, nắm cát sẽ được gió mang đi, khối lửa sẽ rụng xuống đất và con sẽ nhẹ nhàng. Những lời ấy như giọt nước mưa thấm vào vùng đất khô cằn. Lần đầu tiên sau bao nhiêu năm, bà hiểu ra rằng oán hận không làm kẻ phản bội đâu, mà chỉ làm chính bà hao mòn. Từ ngày đó, bà tập buông. Ban đầu là những điều nhỏ bé, không còn lặp đi lặp lại chuyện cũ, không còn trách móc người đã bỏ đi. Rồi từ từ, bà học cách mỉm cười khi nhớ lại. Những vết thương xưa kia vẫn còn, nhưng không còn nhức nhối. Nó giống như một vết sẹo, nhắc nhở bà về quá khứ, nhưng không còn cản trở bước chân. Bà bắt đầu trồng hoa trong khu vườn trước nhà. Mỗi sáng, bà chăm từng gốc hoa, nhìn từng cánh nở rộ rồi rơi xuống đất. Và trong khoảnh khắc ấy, bà nhận ra đời người cũng vậy thôi, nở rồi tàn, đến rồi đi. Không có gì mãi mãi thuộc về ta. Chính sự vô thường ấy lại làm cho đời đáng quý. Khi kể câu chuyện của bà, tôi muốn nhắc bạn, chúng ta cũng từng giống như thế. Cũng có khi níu giữ một ai đó không chịu rời, cũng có khi dằn vặt bản thân vì những điều đã qua. Nhưng càng giữ chặt, ta càng đau, càng oán trách, ta càng bất hạnh. Thật ra, buông chấp không hề dễ. Nó giống như thói quen lâu năm, giống như chiếc bóng đi cùng ta từ thuở nhỏ. Nhưng một khi ta dám buông, ta sẽ thấy lòng mình sáng hơn, rộng hơn. Có một câu chuyện trong kinh điển. Một hành giả đi qua sông, dùng chiếc bè để vượt sang bờ bên kia. Khi đã đến bờ, thay vì bỏ bè lại, ông lại gánh chiếc bè nặng trĩu trên vai. Đức Phật nói người ấy dại khờ, bởi phương tiện chỉ là để qua sông, không phải để mang theo cả đời. Những gì ta chấp trước, những điều ta không chịu buông, cũng chỉ là chiếc bè thôi. Khi đã đi qua rồi, hãy để nó lại. Nếu không, chính nó sẽ trở thành gánh nặng làm ta khom lưng. Buông chấp không có nghĩa là lãng quên hay vô tình. Buông chấp là nhìn sự việc bằng đôi mắt mới, với tâm bình thản. Ta nhớ về quá khứ, nhưng không oán hận. Ta nghĩ về tương lai, nhưng không lo sợ. Ta yêu thương ai đó, nhưng không trói buộc. Buông chấp là biết rằng
tất cả đều vô thường, tất cả chỉ là duyên hợp rồi tan. Như mây bay ngang trời, như dòng sông trôi đi, như cánh hoa rơi theo gió. Có người hỏi làm sao để buông được. Tôi nói hãy bắt đầu từ hơi thở. Mỗi hơi thở vào là nhận biết, mỗi hơi thở ra là buông. Nhận biết mình đang khổ, rồi thở ra để thả khổ đi. Nhận biết mình đang giận, rồi thở ra để buông giận. Cứ như thế, từng chút, không vội vàng, không ép buộc. Giống như cánh hoa kia, nó không gắng gượng để rơi, mà rơi theo quy luật tự nhiên. Buông chấp cũng là vậy, không phải ép mà là thuận theo. Bạn thấy không, khi ta buông, lòng nhẹ như mây. Khi ta buông, mắt sáng hơn để nhìn đời. Khi ta buông, tình thương trong ta mới thật sự rộng mở. Như biển cả, ôm trọn mọi con sóng, nhưng không vì sóng mà mất đi sự bao la. Như bầu trời, dung chứa cả mưa nắng, nhưng vẫn trong xanh vô tận. Buông chấp không phải là mất, mà là được. Được tự do, được an nhiên, được sống thật với chính mình. Nếu đời người là một hành trình, thì buông chấp chính là cởi bỏ bớt hành lý nặng nề, để đôi chân nhẹ bước hơn. Như cánh hoa rơi theo gió, chẳng níu giữ, chẳng hối tiếc, mà vẫn đẹp đến tận cùng. Bạn có muốn lòng mình an nhiên không? Nếu muốn, hãy học cách buông. Không phải ngày một ngày hai, nhưng từng ngày, từng chút, bạn sẽ thấy mình đổi khác. Và đến một lúc nào đó, bạn sẽ mỉm cười nhận ra, buông chính là cách giữ lấy sự bình an, giữ lấy hạnh phúc thật sự trong tâm hồn mình. Có những trận chiến bên ngoài vang tiếng gươm giáo, nhưng có một trận chiến khác, âm thầm mà khốc liệt, nằm ngay trong lòng mỗi người. Người đời tưởng rằng thắng kẻ khác mới là mạnh mẽ, nhưng thật ra thắng chính mình mới là vinh quang. Không tranh, không chấp, đó không phải là yếu hèn, mà chính là sức mạnh lớn nhất. Bởi người dám buông bỏ cái tôi mới thật sự là người bất khả chiến bại. Không tranh là khi ta hiểu rằng dòng sông không cần tranh với đá, nó cứ chảy, rồi cuối cùng cũng ôm lấy biển cả. Không chấp là khi ta hiểu rằng cánh mây bay ngang bầu trời không mang theo hình dáng nào cả, nhưng lại làm đẹp cho cả khoảng không. Người biết dừng lại, biết buông, không phải vì không có khả năng đối đầu, mà vì họ đã nhìn thấy giá trị thật sự của bình an. Người nóng nảy thì dễ dàng thắng trong một cuộc cãi vã, nhưng người hiền trí thì thắng cả cuộc đời. Có một lần, trong ngôi chùa nhỏ trên sườn núi, tôi gặp một cụ già đã ngoài 70. Ông kể rằng hồi trẻ, ông là người vô cùng nóng tính. Bất cứ ai nói trái ý đều phải tranh cho bằng được. Ông từng mất việc, mất bạn bè, mất cả người thương, chỉ vì không chịu nhường một bước. Nhưng rồi một ngày, trong cơn giận dữ, ông đập bàn quát tháo trước mặt người con trai. Đứa bé nhìn ông, ánh mắt sợ hãi đến rơi lệ. Giây phút ấy, ông thấy rõ chính mình không còn là người cha hiền, mà là một kẻ bại tướng ngay trong ngôi nhà nhỏ bé. Ông kể cái nhìn của đứa trẻ đã khiến ông thức tỉnh. Từ đó, ông bắt đầu học cách im lặng. Không phải im lặng vì không thể nói, mà im lặng để giữ gìn hòa khí. Ông tập hít thở, tập lắng nghe, tập buông những điều vô nghĩa. Nhiều năm sau, người ta ngạc nhiên vì thấy một ông lão hiền từ đi đến đâu cũng được yêu mến. Nhưng chính ông lại cười bảo rằng sự hiền từ ấy được xây nên từ vô số lần ông thua cuộc với cái tôi của mình. Câu chuyện ấy làm tôi nhớ đến lời Đức Phật từng dạy: kẻ chiến thắng ngàn quân ngoài chiến trường không bằng người tự thắng lấy mình. Một kẻ hung hăng có thể áp đảo kẻ khác trong khoảnh khắc, nhưng sẽ chẳng bao giờ có được sự tôn trọng thật sự. Ngược lại, người biết nhẫn nhịn, biết lắng nghe, biết không tranh hơn thua, thì ánh sáng của họ lan tỏa lâu dài như ngọn đèn không tắt. Cuộc sống đầy những thử thách để ta học bài học ấy. Trong gia đình, có khi chỉ một lời không vừa ý cũng đủ làm nảy sinh cãi vã. Ngoài xã hội, đôi khi chỉ một ánh nhìn cũng có thể biến thành hận thù. Người không tranh, không chấp, không phải vì họ không thấy, mà vì họ đã chọn con đường rộng lớn hơn. Họ chọn an yên thay vì chiến thắng. Họ chọn hòa giải thay vì phân định. Họ chọn yêu thương thay vì nuôi giận dữ. Đó mới là trí tuệ. Có một vị cổ nhân từng nói: nhẫn một chút sóng yên gió lặng,
lùi một bước biển rộng trời cao. Người khôn ngoan không vội tranh đoạt, không vội chứng minh, bởi họ biết giá trị của sự lặng yên. Như một cây trê, càng rỗng ruột, càng dẻo dai, càng kiên cường trước gió bão. Người đời thường nghĩ phải hơn người mới là mạnh, nhưng có khi chịu thua một bước lại là thắng cả con đường. Khi ta không tranh, lòng ta nhẹ như gió, bước ta vững như đất, ánh mắt ta trong như nước. Khi ta không chất, tim ta rộng như trời, nụ cười ta an như nắng, và hơi thở ta tự do như mây. Cho nên, sức mạnh thật sự không nằm ở quyền lực hay sự áp đảo, mà ở khả năng làm chủ chính mình. Người không tranh chấp với ai chính là người đã chiến thắng trận chiến lớn nhất. Đời sống vốn ngắn ngủi, tranh giành nhiều chỉ thêm mệt mỏi. Buông một bước, ta thấy đời rộng hơn. Nhường một câu, ta thấy lòng an hơn. Và khi ta biết không tranh, không chấp, thì thế gian này trở thành mái nhà chung, nơi mỗi chúng ta đều có thể bước đi trong bình an. Bạn hãy lắng nghe và cảm nhận. Có khi nào bạn thấy mình giống như một dòng sông chưa? Có khi nào bạn bị chặn đứng bởi một hòn đá trên đường đời mà lòng đầy giận dữ? Có khi nào bạn bị vẫn đục bởi rác rưởi của những lời thị phi, để rồi tự đánh mất sự trong trẻo của tâm mình? Một dòng sông không tranh cãi với đá, một dòng sông không chấp vào rác rưởi. Nó chỉ tiếp tục chảy, thông dong, và cuối cùng nó tìm về với biển cả bao la. Con người nếu biết sống như sông, cũng sẽ trở về với sự an lạc của chính mình. Dòng sông là tấm gương lớn mà thiên nhiên gửi tặng cho con người. Nó dạy ta một sự thật hiển nhiên: nước càng chảy càng trong, nước càng chảy càng bao dung. Hòn đá lớn đến đâu, sông cũng không hề dừng lại, mà lặng lẽ tìm một lối vòng. Rác rưởi nhiều đến đâu, sông cũng không giận dữ, mà ôm vào lòng, rồi tiếp tục xuôi dòng. Đời người cũng thế, bao nhiêu va chạm, bao nhiêu nỗi oan khiên. Nếu ta cứ tranh cho bằng được, nếu ta cứ chấp cho đủ phần mình, thì chẳng khác nào tự ngăn sông cắt nước. Nỗi khổ càng ngày càng dâng đầy, và chính ta là người chết chìm trong đó. Đức Phật từng dạy rằng, kẻ biết nhường một bước chính là kẻ thắng cả đời. Vì chỉ khi ta biết buông, biết nhường, thì tâm mới thông dong, trí mới sáng suốt, và đường đời mới hanh thông. Có một câu chuyện tôi muốn kể, có lẽ sẽ làm bạn chạm đến chính nỗi lòng của mình. Ở một làng quê miền Trung, có một người phụ nữ tên Hòa. Chị Hòa nổi tiếng là hiền lành, chịu thương chịu khó. Chồng chị làm nghề thợ xây, quanh năm nắng gió. Cuộc sống vốn đã chẳng khá giả, lại thêm cảnh con còn nhỏ, mẹ già đau yếu. Một ngày kia, chồng chị đi làm xa, không may qua đời trong một vụ tai nạn lao động. Tin dữ như sét đánh ngang tai. Người phụ nữ ấy gục ngã, khóc cạn nước mắt. Nhưng chưa hết, một vài người trong làng bắt đầu buông những lời thị phi độc ác, rằng chồng chị vì mưu sinh mà bỏ mạng cũng là do chị không biết lo toan, không biết giữ chồng. Lời ông tiếng ve như gai nhọn cắm vào tim, làm chị thêm phần tuyệt vọng. Những ngày đầu, chị Hòa sống trong bóng tối của hận thù. Mỗi khi nghe thấy ai nhắc đến tên mình, chị run lên vì tức giận. Mỗi đêm, nước mắt chị hòa với nỗi uất ức, đến mức tưởng chừng chẳng thể đứng dậy nổi. Nhưng rồi, một lần tình cờ, chị nghe được lời giảng của một vị sư trụ trì chùa làng. Thầy kể về dòng sông. Một dòng sông không trách đá chắn ngang, cũng không trách rác rưởi lấm bẩn. Nó chỉ tiếp tục chảy. Nghe xong, chị Hòa ngồi lặng hồi lâu. Và trong khoảnh khắc ấy, chị nhận ra mình đang tự biến đời mình thành một vũng nước tù động, ngập tràn oán hận và đau thương. Nếu không học cách để tâm trôi đi như nước, thì có lẽ chị sẽ chết chìm trong chính nỗi khổ ấy. Từ ngày hôm đó, chị Hòa tập buông. Ai nói gì, chị chỉ mỉm cười, như dòng sông ôm rác vào lòng rồi để nó trôi đi. Khi nhớ đến chồng, chị không còn than trách số phận, mà thầm cầu nguyện cho linh hồn anh được an yên. Chị tìm niềm vui trong việc chăm sóc mẹ già, nuôi con khôn lớn, gieo hạt giống yêu thương từ những việc nhỏ nhất. Lâu dần, lời thị phi cũng tự tan biến. Người ta thấy chị mạnh mẽ, hiền hòa, ai cũng nể phục. Như dòng sông sau bao gập ghềnh, vẫn thông dong chảy ra biển lớn, lòng chị Hòa cũng trở về với sự an lạc bao la.
câu chuyện ấy khiến ta hiểu, tranh hay không tranh, chấp hay không chấp, đó không phải là dấu hiệu của mạnh hay yếu. Mạnh mẽ nhất chính là khi ta dám chọn không tranh, không chấp, mà vẫn giữ được tâm trong sáng. Cổ nhân từng nói, nước chảy đá mọt, đá tưởng vững chắc, nhưng theo năm tháng lại bị dòng sông kiên nhẫn gọt mòn. Con người cũng vậy, một tấm lòng bao dung, một trái tim nhẫn nại mới chính là sức mạnh trường tồn. Thử hỏi, cuộc đời này có bao nhiêu hòn đá, có bao nhiêu rác rưởi mà ta có thể đi tranh cãi từng điều một. Nếu ta cứ mãi mê phản ứng thì chẳng khác nào dòng sông ngừng chảy chỉ để giận dữ với một hòn đá. Còn nếu ta biết buông bỏ, biết tiếp tục chảy, thì một ngày nào đó ta sẽ thấy mình hòa nhập với biển cả bao la, nơi chẳng còn chỗ cho oán hận, chỉ còn sự mênh mông của tình thương và an lạc. Vậy, bài học rút ra ở đây là gì? Con người hãy sống như dòng sông. Gặp đá thì tìm đường vòng, gặp rác thì để nó trôi đi. Đừng tranh, đừng chấp, đừng cố giữ những điều vốn không thuộc về mình. Khi ta học được sự thông dong của nước, sự bao dung của sông, thì tâm ta sẽ rộng lớn như biển cả. Và lúc đó, mọi khổ đau, thị phi, được mất đều chỉ là những cơn gió thoảng. Hạnh phúc không ở nơi nào xa, mà ở ngay trong tâm an nhiên của chính ta. Bạn có từng nhận ra, khi ta nắm chặt một nắm cát, càng siết chặt, cát càng tuột khỏi kẽ tay. Nhưng khi ta buông tay, hạt cát lại nằm yên trên lòng bàn tay ta. Người đời thường đi tìm niềm vui trong sự chiếm hữu, trong việc nắm giữ, nhưng rốt cuộc chỉ thấy nặng nề. Ngược lại, khi biết buông, ta mới thấy mình thật sự nhẹ. Nhẹ trong hơi thở, nhẹ trong bước chân, nhẹ trong nụ cười. An vui thật ra chưa từng rời bỏ ta. Nó ở ngay đây, trong từng nhịp thở, trong tiếng chim hót buổi sớm, trong hạt mưa rơi ngoài hiên, trong bát cơm nóng dọn trên bàn. Nhưng lòng ta bận níu giữ quá nhiều điều. Níu giữ lời nói cũ, níu giữ tổn thương cũ, níu giữ tham vọng chưa thành. Chính sự chấp giữ ấy, như những sợi dây vô hình, trói chặt ta vào khổ đau. Đức Phật từng dạy, gốc rễ của khổ đau là sự dính mắc. Khi ta buông dính mắc, khổ đau tan biến. Cũng như khi ta rửa sạch một chiếc ly bẩn, nước bên trong tự khắc trong veo. Buông không phải mất, buông chính là mở cánh cửa để an vui bước ra. Tôi nhớ một câu chuyện về một người phụ nữ trung niên mà tôi từng gặp trong một buổi chia sẻ nhỏ ở miền quê. Bà có 3 người con, một đời tảo tần nuôi chồng nuôi con. Nhưng đến khi con cái trưởng thành thì mỗi đứa mỗi nơi, ít về thăm. Người chồng lại vướng bệnh nặng rồi qua đời. Bà sống một mình trong căn nhà vắng, nỗi cô đơn đè nặng từng đêm. Mỗi ngày bà ngồi ôm chiếc áo cũ của chồng mà khóc. Khóc mãi cho đến khi chính bà cũng đổ bệnh. Có lần trong một buổi tụng kinh ở chùa làng, bà nghe một câu kệ: thân như bọt nước giữa dòng, hợp rồi tan, tan rồi hợp. Từ hôm ấy, bà dần hiểu ra, chồng bà như một dòng nước đã chảy qua đời bà, để lại kỷ niệm. Nhưng bà không thể ôm mãi dòng nước ấy trong tay. Bà bắt đầu tập thả chiếc áo cũ của chồng vào tủ, thay vì ôm nó suốt ngày. Bà tập đi dạo ngoài vườn, tập nhìn hoa nở và lá rụng, tập mỉm cười với mấy đứa trẻ hàng xóm đến chơi. Thời gian đầu, lòng vẫn còn đau nhói, nhưng mỗi ngày bà buông thêm một chút. Một buổi sáng, bà nói với tôi: thầy biết không, đêm qua tôi ngủ một giấc ngon lành nhất từ ngày ông ấy mất. Tôi mơ thấy ông, nhưng không còn khóc nữa, mà chỉ thấy ông mỉm cười. Tôi nhận ra tôi đã để ông ra đi thật sự. Buông không phải quên, buông là trả cho người kia tự do, và cũng trả cho chính mình sự an lành. Nghe bà nói, tôi thấy lòng mình chùng xuống. Quả thật, con người ta thường tưởng rằng mình không thể sống thiếu người này, vật kia, ký ức nọ. Nhưng khi ta dám buông, ta mới thấy hóa ra mình có thể sống nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Giống như chiếc thuyền gỡ được sợi dây neo, nó mới có thể trôi ra giữa dòng, đón gió và nắng mới. Có người hỏi tôi, làm sao để buông? Tôi mỉm cười đáp, không có cách nào nhanh. Buông cũng như lá rụng. Cây không thể bảo chiếc lá hãy rơi ngay lập tức. Lá chỉ rụng khi gió đến, khi mùa sang, khi cây đã sẵn sàng. Buông cũng vậy,
nó đến khi tâm ta chín mùi. Nhưng ta có thể tập bằng cách chấp nhận sự thật, nhìn sâu vào bản chất vô thường và nuôi dưỡng lòng biết ơn thay cho tiếc nuối. Người phụ nữ ấy giờ đây đã khác. Bà nuôi thêm một chú chó nhỏ, trồng thêm luống hoa trước sân. Mỗi sáng, bà dậy sớm, thắp một nén nhang cho chồng, rồi pha một ấm trà, vừa uống vừa ngắm ánh nắng xuyên qua tán lá. Bà nói, tôi thấy đời vẫn đẹp, vẫn còn nhiều thứ đáng để tôi sống. Từ một người tưởng như không thể sống nổi sau nỗi mất mát, giờ bà an nhiên như một dòng sông chảy về biển. An vui là món quà mà đời tặng cho người biết buông. Khi ta buông, ta mới có chỗ để nhận lấy bình yên. Khi ta thả xuống gánh nặng cũ, tay ta mới rảnh để ôm niềm vui mới. Đừng đi tìm hạnh phúc ở đâu xa, nó ở ngay trong nụ cười bình thản của ta, trong đôi mắt biết nhìn đời với lòng cảm thông. Buông để được sống, buông để thấy an vui, buông để trở về chính mình. Bạn thân mến, hãy ngồi xuống, hít một hơi thật sâu, rồi lắng nghe những lời này như đang uống một ngụm nước mát giữa buổi trưa hè. Vì đôi khi, chỉ một lời nhắc nhở nhỏ bé cũng có thể mở ra cho ta cả một chân trời thảnh thơi. Có những người bước qua cuộc đời để lại bao dấu vết của khổ đau, nhưng cũng có những người đi rồi như chưa từng đến, chỉ để lại sự dễ chịu, nhẹ nhàng như làn gió mát. Bạn muốn mình thuộc về ai? Muốn là người mang gánh nặng hay là người mang lại an vui? Muốn để lại tiếng thở dài hay một nụ cười thanh thản nơi người khác? Đời người ngắn lắm, sống sao cho như gió mát, thoảng qua nhưng để lại dư vị bình yên. Người biết buông chính là người hiểu rằng không có gì thuộc về ta mãi mãi. Tất cả chỉ ghé lại như mây bay ngang trời. Nếu cố chấp giữ lại, chỉ thêm nặng. Nếu học cách buông ra, sẽ thấy lòng nhẹ như chiếc lá vàng lìa cành. Họ không sống để chinh phục, không sống để tranh giành, mà sống để làm cơn gió xoa dịu những nhọc nhằn của thế gian. Và chính vì vậy, họ đi qua đời này nhưng lại khiến thế gian tươi đẹp hơn. Hãy tưởng tượng một ngày hè ôi ả, mặt trời hừng hực, bụi đường cuộn lên, ai nấy đều mệt mỏi, gương mặt căng thẳng. Bỗng một cơn gió thổi qua, chỉ vài giây thôi, nhưng mồ hôi khô lại, khuôn mặt dịu xuống, lòng người cũng nhẹ hơn. Cơn gió ấy đâu có làm điều gì to tát, nhưng lại khiến người ta nhớ mãi. Người biết buông cũng vậy. Sự hiện diện của họ làm tâm người khác yên. Đó là sức mạnh của lòng buông. Tôi nhớ có một người phụ nữ lớn tuổi ở ngôi làng nhỏ mà tôi từng ghé qua. Bà từng trải qua mất mát quá lớn. Chồng mất sớm, con trai duy nhất vì tai nạn mà ra đi. Người ta tưởng bà sẽ chìm trong khổ đau đến suốt đời. Nhưng lạ thay, bà lại trở thành người hiền hòa nhất làng. Ngày nào bà cũng nấu nồi chè, mang ra chia cho bọn trẻ. Thấy ai buồn, bà ngồi xuống thủ thỉ, chẳng nói gì to tát, chỉ nắm bàn tay họ, mỉm cười và bảo: "Con à, gió có bao giờ giữ được đâu, cứ để nó đi thì lòng mới có chỗ cho nắng vào." Người làng hỏi bà sao bà có thể bình thản đến thế sau ngần ấy mất mát. Bà chỉ cười: "Nếu tôi giữ khổ đau lại, tôi sẽ chết cùng nó. Nếu tôi buông nó ra, tôi sẽ sống tiếp để thương yêu phần còn lại của đời mình." Và bà chọn buông. Buông nhưng không bỏ rơi. Buông nhưng vẫn yêu. Buông như chiếc thuyền buông dây neo để trôi về bến rộng hơn. Những ai từng gặp bà đều nói, ngồi cạnh bà như được gió mát thổi qua. Không cần nói nhiều, chỉ cần ở đó thôi, đã thấy bình an. Người phụ nữ ấy chẳng để lại tài sản, chẳng để lại danh tiếng, nhưng trong ký ức bao người, bà là cơn gió mát của đời. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy, thắng vạn quân không bằng thắng chính mình. Người biết buông chính là kẻ đã thắng được bản ngã, thắng được cái tôi ích kỷ, để sống như dòng gió nhẹ, không bị ràng buộc bởi hận thù, không để quá khứ kéo lê, không để tương lai xiềng xích. Họ sống trọn vẹn với hiện tại, từng giây từng phút trở thành món quà cho đời. Có người hỏi, nhưng buông như vậy có phải là yếu đuối không? Không. Buông không phải là bỏ cuộc. Buông không phải là thờ ơ. Buông chính là thấy rằng có những thứ giữ lại chỉ làm hại mình. Có những điều ôm chặt chỉ làm trái tim thêm rớm máu. Cũng như bàn tay, nếu nắm chặt một nắm cát, cát sẽ rơi hết.
Nếu thả lỏng, ta mới có thể giữ được chút ít và lòng lại thấy dễ chịu hơn. Người biết buông không chỉ làm cho bản thân nhẹ nhàng mà còn làm cho thế gian nhẹ đi. Vì họ không gieo thêm hận thù, không tạo thêm sóng gió. Ngược lại, họ tỏa ra sự an nhiên, khiến người khác cũng muốn được an nhiên như họ. Sự hiện diện của họ là bài pháp sống động, không cần lời giảng, không cần giáo điều, mà ai cũng có thể cảm nhận. Đời là vô thường, hạnh phúc hay khổ đau đều như mây trên trời. Người biết buông không níu mây, không trách gió. Họ chỉ mỉm cười nhìn tất cả trôi qua. Và rồi trong nụ cười ấy, người ta thấy sự tự do. Sự tự do mà tiền bạc không mua được, danh vọng không đổi được. Chỉ có một con đường duy nhất, đó là buông. Bạn hãy thử nhìn lại chính mình. Có những chuyện đã qua bao năm, bạn vẫn chưa chịu buông. Có những lời nói cũ, bạn vẫn để nó ám ảnh. Có những người đã đi, bạn vẫn giữ hình bóng trong lòng. Bạn có thấy mệt không? Bạn có thấy mình đang tự trói mình không? Nếu một ngày bạn buông xuống, bạn sẽ thấy lạ lắm. Giấc ngủ đến dễ dàng hơn, nụ cười trở nên tự nhiên hơn, mắt sáng lên, lòng nhẹ xuống. Và bạn sẽ nhận ra, an vui chưa bao giờ nằm ở bên ngoài. Nó chỉ chờ bạn buông ra để bước vào. Người biết buông, đi qua đời này như cơn gió mát, không cần làm điều gì quá lớn lao, nhưng lại khiến đời sống của muôn người dễ chịu hơn. Đó là món quà đẹp nhất mà một con người có thể trao tặng cho thế gian. Hãy học cách buông. Buông đi những điều đã qua. Buông đi những oán hận, so đo, ganh ghét. Buông đi cả những kỳ vọng bất tận mà ta áp đặt lên chính mình. Buông để sống tự do. Buông để sống nhẹ nhàng. Buông để đi qua đời như cơn gió mát. Và trong cơn gió ấy, ta để lại cho cuộc đời một hương vị bình an, không mất đi, không phai tàn. Có những nỗi khổ không đến từ người khác, mà đến từ chính bàn tay ta đang nắm quá chặt. Có những trận chiến không có kẻ thắng, chỉ có những trái tim bị thương. Người càng chấp, đời càng khổ. Người càng buông, đời càng nhẹ. Cũng như một chiếc bình chứa đầy đá, không còn chỗ cho hoa. Khi buông viên đá xuống, hoa tự nhiên có chỗ để nở. Người xưa có câu nhất niệm chấp trước, vạn kiếp bất an. Nghĩa là chỉ một niệm cố chấp thôi cũng đủ khiến tâm mình đảo điên, đời mình rối rắm. Bởi lẽ chấp là giữ lấy điều không đáng giữ. Chấp là mang gánh nặng của quá khứ trên vai, dù con đường trước mặt vẫn rộng thênh thang. Chấp là tự khóa cánh cửa an vui của chính mình, trong khi chìa khóa vẫn nằm ngay trong túi áo. Đức Phật từng dạy rằng, không có kẻ thù nào nguy hiểm bằng chính tâm chấp trước của mình. Quả thật vậy, người ngoài làm ta buồn một phần, nhưng cái chấp trong tâm làm ta khổ gấp 10. Tôi nhớ có một câu chuyện về một người đàn ông ở làng quê nghèo. Ông làm ruộng, sống một đời lam lũ. Hàng xóm ai cũng quý mến, trừ một người bạn thuở nhỏ đã từng có xích mích với ông. Chuyện chỉ là năm xưa, trong một cuộc chơi, bạn vô tình làm ông ngã. Từ đó hai người xa cách. Cái vết thương năm xưa đã lành trên da, nhưng trong lòng ông lại chưa bao giờ lành. Ông chấp, ông giận, và ông để nỗi giận ấy ngấm vào máu thịt. Suốt mấy chục năm, mỗi khi gặp lại, ông đều quay mặt tránh đi, hoặc thốt ra những lời lạnh nhạt. Ông nghĩ rằng như thế là giữ được sĩ diện, nhưng thực ra chính ông mới là người mất mát. Ông mất đi những lần cười, những cuộc trò chuyện, những buổi chiều làng quê có thể ngồi bên hiên cùng nhau uống chén trà. Đến khi tuổi già, khi tóc bạc phơ, khi chân run rẩy, ông mới hiểu rằng mình đã bỏ lỡ cả một đời chỉ vì một cái chấp nhỏ nhoi. Một hôm, người bạn cũ bệnh nặng, nằm liệt giường. Ông đến thăm, định nói đôi lời an ủi. Nhưng vừa bước vào, người bạn nắm lấy tay ông, nước mắt chảy dài. Bạn thều thào, bao năm qua tôi chờ ông nói một câu thôi. Chỉ cần một câu, để chúng ta như xưa. Ông đứng đó, run rẩy, mà không thốt ra được, bởi ông đã quen sống trong chấp. Khi ra về, lòng ông trĩu nặng như một hòn đá. Và rồi, ít ngày sau, bạn mất. Ông ngồi bên bàn thờ, lặng lẽ thắp nén nhang, nước mắt rơi xuống. Ông hiểu rằng nỗi đau lớn nhất trong đời không phải là bị người khác làm tổn thương,
mà là để sự chấp trước làm mình mất đi cơ hội yêu thương. Nghe câu chuyện ấy, ta giật mình. Ta chợt nhận ra mình cũng từng giống như ông già kia, cũng từng ôm một hờn giận, giữ một lời nói, một cái nhìn, một vết thương lâu đến mức nó thành vách ngăn giữa ta và hạnh phúc. Nhưng thử nghĩ xem, đời này ngắn ngủi lắm. Người thân thương nay còn mai có thể đã đi xa. Người làm ta giận hôm qua biết đâu ngày mai chẳng còn nữa. Tất cả đều vô thường. Vậy thì chấp để làm gì? Chấp để khổ mình, khổ người. Chấp để lòng nặng nề như chiếc thuyền chở đá, không bao giờ cập được bến an vui. Đức Phật dạy, buông bỏ không phải là mất mát, buông bỏ là trả lại tự do cho mình. Cũng như khi ta nắm chặt bàn tay, chẳng thể cầm thêm gì nữa. Nhưng khi ta mở tay ra, ta có thể đón nhận cả bầu trời. Người biết buông là người hiểu rằng mỗi ngày sống là một món quà, và ta không nên phí hoài nó cho những điều vụn vặt. Người biết buông giống như đóa hoa nở lặng lẽ bên đường, không tranh sắc hương, nhưng ai đi ngang cũng cảm nhận được vẻ đẹp. Người biết buông giống như dòng sông, dù có bùn đất, rác rưởi, vẫn cứ chảy về biển lớn. Người biết buông như cơn gió, đến đâu cũng mang lại sự dễ chịu cho người khác. Nếu một ngày nào đó bạn thấy lòng mình nặng nề, xin hãy thử thở chậm lại. Nhìn vào hơi thở mà nhận ra rằng tất cả đều đi qua. Nỗi buồn cũng đi qua, nỗi giận cũng đi qua, người làm ta đau cũng đi qua. Chỉ có ta là còn lại với chính mình. Vậy thì ta chọn ôm lấy khổ đau, hay ta chọn mở lòng cho an vui bước vào? An vui không ở đâu xa. Nó không phải là thứ phải tìm kiếm ngoài kia. Nó không ở trong lời khen, không ở trong ánh nhìn của người khác. Nó ở ngay trong tâm ta, trong từng hơi thở, trong từng bước chân, trong từng lần ta biết buông tay khỏi điều không đáng giữ. Khi ấy, đời này sẽ bớt đi những đêm dài thao thức, bớt đi những cuộc tranh cãi vô ích, bớt đi những cánh cửa đóng sầm vì tự ái. Vậy nên, hãy sống như đóa hoa, chỉ nở trong lặng lẽ. Hãy sống như dòng sông, cứ chảy, không chấp vào bùn cặn. Hãy sống như cơn gió, đi qua đời ai cũng để lại sự mát lạnh. Đó là con đường của người biết buông, cũng là con đường mở ra cánh cửa an vui cho chính mình và cho cả thế gian. Bạn thân mến, sau tất cả những chia sẻ, có lẽ bạn cũng đã thấy một điều giản dị. Hạnh phúc không nằm ở chỗ ta nắm giữ được bao nhiêu, mà ở chỗ ta biết buông xuống được bao nhiêu. Người càng chấp thì đời càng nặng, nhưng chỉ cần một lần buông, ta sẽ thấy lòng mình nhẹ đi như chiếc lá rơi trong gió. Hãy nhớ, mỗi lần bạn lắng nghe, mỗi lần bạn dừng lại để thở, là một lần bạn bước gần hơn tới an vui. Nếu thấy những lời này như giọt nước mát tưới vào tâm mình, xin bạn gieo thêm một hạt giống lành bằng cách để lại dấu chân nơi bình luận. Biết đâu, dòng chữ nhỏ bé ấy lại trở thành niềm an ủi cho một trái tim khác đang khát khao bình yên. Và nếu bạn muốn cùng tôi đi xa hơn trên con đường tìm lại sự tĩnh lặng, xin hãy nhấn thích và đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa. Để mỗi khi cơn bão trong lòng dấy lên, bạn chỉ cần mở lại những lời này như mở ra một chiếc cửa sổ, cho gió lành ùa vào và cho trái tim được nghỉ ngơi. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo.